Hỏi, hai anh bạn ngồi nói chuyện với nhau, anh này hỏi anh kia, tại sao người ta lại hói và có loài hói ở trán và có loài hói ở sau gáy thế nhỉ? Thì do sức khỏe cả mà, người khỏe quá, người thì yếu quá mới ra như vậy đấy. Thế là thế nào? Anh kia lại giải thích, thì bởi vì loại hói sau gáy là do yếu quá nên luôn bị vợ vít đầu xuống, vít mãi thành hói. Còn cái loại hói chán là loại khỏe quá. Vì khỏe quá, vợ nó không chịu được, cứ lấy tay đẩy chán lên, đẩy mãi, thành nhẵn là hói chứ còn gì. Chỗ nào cũng thích. Có một đôi vợ chồng tổ chức đám cưới rất chu đáo. Đêm ngủ với nhau, lúc thích quá chị vợ cứ kêu ầm lên. Anh chồng mới đùa. Em thích thế nào? Tả cho anh nghe xem nào. Chị vợ không trả lời. Lần thứ hai, lúc thích quá chị lại kêu. Anh chồng lại hỏi đùa lần nữa. Em thích thế nào? Tả cho anh nghe đi. Cô vợ mới trả lời rằng. Em á, em không tả được đâu. Em chỉ thấy tất cả các cơ quan đoàn thể, chỗ nào cũng thích à. Oan. Ở nông trường nọ có một chị có tính lẳng lơ. Chẳng may quá đà nên phải mang bầu. Thủ trưởng cơ quan gọi đến để tra hỏi xác minh xem cha của đứa bé trong bụng kia là ai. Chị ta một mực không khai ra, mà cứ nhận mình là bị hiếp về ban đêm nên không rõ mặt người. Thủ trưởng cơ quan mới hỏi rằng, thế nó cao hay là thấp? Dạ, nó cao hơn em cả cái đầu ạ. Thế nó hiếp chị ở đâu? Dạ, ở ngay bãi đá gần cổng vào nông trường đấy hả? Thế nó hiếp ở bãi đá, toàn là đá cả. Thì nằm thế nào được? Dạ, nó hiếp đứng à? Thủ trưởng cơ quan lại bàn tiếp. Nó cao mà chị thấp, mà chị lại bảo nó hiếp đứng, thì làm sao mà tới được? Đúng là chị khai man trá rồi nhá. Chị chàng nghe vậy vội giãy nảy lên mếu máo. Đúng mà, oan cho em lắm ạ. Đúng là nó hiếp đứng em mà. Nó thì cao thật đấy, nhưng mà lúc đấy em phải cố kiễng chân lên mới được đấy chứ hả? Thấy chưa? Đoàn đại biểu xã X đến tham quan nông trường chăn nuôi lai giống bò Ấn Độ. Chủ tịch xã nhìn thấy những con bò giống to, đẹp, lấy làm vui mừng và quyết định mua đưa về để lai giống. Hiềm một nỗi tiền ít không thể mua được nhiều. Ông ta nhẩm tính rồi hỏi, thưa quý nông trường, bình quân một con bò được giống này một ngày một đêm thì nó nhảy được mấy lần vậy? Ồ, nếu ăn uống tốt thì được 10 lần, còn bình thường thì cũng được 6 hoặc 7 lần đấy ạ. Bà vợ ông chủ tịch đứng sau chồng nghe nói vậy liền giật áo chồng nói nhỏ ý nhị. Đấy, anh thấy chưa? Ông chủ tịch lại hỏi tiếp. Thế nó nhảy với 10 con hay với một con mà 10 lần? Chị hướng dẫn nông trường trố mắt ngạc nhiên giải thích. 10 lần phải 10 con khác nhau chứ ạ? Lần này ông chủ tịch quay lại giật giật áo vợ. Đấy, em thấy chưa? Thích nằm giữa. Có hai vợ chồng trẻ, anh chồng thì mải làm ăn, suốt ngày chỉ lo làm ra tiền, nên tối về hễ đặt lưng xuống giường là ngủ ngay. Chị vợ nằm bên cạnh trằn trọc mãi mà không tài nào ngủ được. Cuối cùng, chị mới đưa tay sang lay lay anh chồng. Anh chồng tỉnh dậy hỏi, làm gì thế em? Em chẳng làm sao cả, nhưng mà em nằm ngoài, em thấy sợ ma lắm. Sợ ma? Thì vào trong mà nằm, để anh nằm ngoài cho. Ừ, nằm trong, nhỡ có trộm nó sờ vào người em thì sao? Anh chồng mệt mỏi, lại buồn ngủ nữa. Nghe vợ nói như vậy, liền nói như gắt gỏng. Nằm ngoài sợ ma, nằm trong thì sợ trộm. Thế bây giờ,
Em thích nằm chỗ nào nào? Ừ, em em thích nằm giữa cơ. Nằm ở giữa chỗ này này. Chất nhờn, một tiến sĩ khoa học ở nước ngoài mới về nước, đến nhà một giám đốc xin việc. Anh ta huyên thuyên rằng, ồ thưa anh, ở nước ngoài người ta rất coi trọng chất xám. Chất xám mới tạo ra được những bước phát triển nhảy vọt của đất nước. Nước Mỹ không chỉ tạo ra chất xám mà còn mua chất xám, đầu tư cho chất xám ở mức cao nhất. Vì vậy mà chỉ hơn 100 năm thôi, nước Mỹ đã thành cường quốc đứng đầu thế giới. Nhưng ở cơ quan tôi, anh là tiến sĩ được đào tạo cơ bản, bài bản. Để tôi bảo cậu ở phòng tổ chức xem sắp xếp vào đâu cho hợp lý. Xếp không hợp lý thì phí hoài một tài năng, thui chột khả năng cống hiến của anh. Dạ dạ, anh tiến sĩ đỡ lời. Bác là người rất hiểu cán bộ. Bác là người cũng có nhiều chất xám. Nếu có thêm chất xám khác của bọn em thì chắc chắn chất xám của bác còn nhân lên gấp bội đấy ạ. Vừa lúc bà vợ giám đốc ở trong nhà đi ra nghe thấy anh tiến sĩ nói như vậy, liền chen vào ngay. Ấy ấy, mong các anh giúp cho chồng tôi tăng cường chất nhờn thôi. Suốt buổi chỉ toàn nói chất xám, mà chẳng thấy nói gì tới chất nhờn. Cái cần thì không nói, toàn nói tới cái không cần thông à. Gan. Một hôm ông sai cháu mang 2 đồng tiền với 2 cái bát ra chợ, mua 1 đồng mắm 1 đồng tương. Cháu đi một hồi lâu bỗng chạy về, chìa 2 đồng tiền ra tay rồi gọi ông. Ông ơi, trong 2 đồng tiền thì đồng nào mua mắm, đồng nào mua tương vậy ông? Ông cáo bảo, đồng nào mua thứ nào mà chẳng được, lại còn hỏi. Cháu lại đi, chốc lại trở về, tay chìa ra 2 cái bát không rồi hỏi. Ông ơi, thế trong 2 cái bát, cái nào đựng mắm, cái nào đựng tương à? Đức tính gì? Buổi giảng văn của lớp bổ túc ban đêm thật hào hứng. Những câu thành ngữ tục ngữ như những bài học kinh nghiệm giúp cho học sinh nhận thức về cuộc sống. Cô giáo đọc câu, có công mài sắt, có ngày nên kim, và bình giảng. Nếu như người ta kiên trì, quyết tâm, thì một cục sắt thật to, cứ mài mãi, rồi cũng thành cây kim nhỏ xíu được. Và cô lại hỏi, đó là đức tính gì? Ai biết nói cho cô nào? Một học sinh đứng lên nói, dạ, thưa cô, theo em, nếu một người nào đó lấy cục sắt đem mài thành cây kim, thì đó là biểu hiện của đức tính lẩm cẩm, dở hơi. Bởi vì trong nhà máy, chỉ trong nháy mắt là người ta đã làm ra hàng nghìn cái kim, việc gì phải ngồi mài cho mệt đã. Xính ngoại. Chị kia bị chồng đánh cho một trận sưng tím mặt mày, đến tìm người bạn thân để giải bày tâm sự. Ôi, thằng chồng mình nó đánh đấy, đúng là đồ vũ phu, khốn nạn thật. Không ngờ trước đây cậu bảo nó lành như vậy, mà bây giờ nó lại cục súc, ức hiếp phụ nữ thế này đây. Ôi, từ từ đã nào, nhưng mà nguyên nhân làm sao mà nó lại đánh cậu ra nông nỗi này? Ôi dào, cũng tại cái tật xính ngoại của mình đấy. Thì đã sao? Cái gì ngoại tốt thì dùng. Ta thích ngay lấy chồng cũng nhà nội. Khi có con rồi thì gửi sang nhà ngoại nữa là. Nhưng đồ ngoại cậu thích ấy là gì? Ngoại tình. Có thằng cha ga lăng cứ thích mình nên mình ngoại tình tí thôi. Chứ có ghê gớm gì lắm đâu. Biết rồi. Sau tiệc cưới, 2 vợ chồng lên giường đi ngủ.
Anh chồng hỏi vợ, đố em nhé, chữ Hán dán trên tường kia là chữ gì nào? Cô vợ trả lời, đó là chữ hỷ. Anh chồng nói, không phải đâu. Cô vợ cười lại nói, đúng rồi, không phải chữ hỷ, mà là nhị hỷ, tam hỷ, tứ hỷ chứ gì. Anh chồng vẫn lắc đầu. Cô vợ liền ôm lấy chồng và bảo, nếu vậy là chữ ngũ hỷ, ngủ hỷ, thôi ngủ đi anh. Qua đêm, sáng hôm sau cô vợ ghé vào tai chồng thì thầm, em biết rồi, chữ ấy không phải là nhị hỷ, tam hỷ, tứ hỷ, ngũ hỷ, mà là xướng hỷ, đúng không nào? Chiến sĩ đo đạc. Trên chuyến tàu tốc hành, có một anh lính ngồi cạnh một cô gái xinh đẹp. Muốn làm quen, xong anh ta chẳng biết mở đầu câu chuyện như thế nào. Nhân lúc tàu chạy nhanh vào đường hầm tối, anh ta vờ nắm tay cô gái. Cô gái quay nhìn anh ta hỏi, sao anh lại nắm tay em thế? Ôi tàu rung quá, anh xem tim em có đập nhanh không ấy mà. Cô gái lại hỏi tiếp, anh ở quân đội làm nghề gì vậy? À, anh làm ở ngành pháo binh em à. Cô gái nghe vậy giật tay mình khỏi tay anh ta, giọng bực tức. Pháo binh mà đòi xem tim người ta là sao? Đúng, anh là pháo binh, nhưng anh là chiến sĩ đo đạc. Anh đang đo xem từ tay em đến tim em là bao xa ấy mà. Thề, trong xí nghiệp nọ có một anh nổi tiếng là hay nói tục tới mức quen mồm. Anh ta lại có một cô bạn gái, muốn đến nhà cô ta chơi. Cô gái thì ngại, nỗi nhớ anh ta quen mồm nói tục thì bố mẹ lại chê cười. Biết được tâm sự đó, anh ta mới an ủi. Em cứ yên tâm đi, đừng nghe cái bọn mồm thối như cứt ấy bơm đặt. Anh á, từ bây giờ anh sẽ không nói tục nữa đâu. Đấy đấy, anh chả vừa nói tục đấy còn gì. Anh chàng lại gân cổ cãi. Nói vậy mà là tục á? Anh nói thối như cứt là sự thật đấy chứ. Nói vậy cũng không được đâu. Anh phải hứa là không nói tục nữa, thì em mới cho anh về nhà em cơ. Chàng trai nói ngay. Thôi được rồi, anh xin thề là sẽ không nói tục nữa. Mà cha mà mẹ đứa nào nói dối em thế nhỉ? Nếu anh chót dại nói thì cứ lấy phân do cứt đái tống vào mồm anh ấy. Thôi, cho anh về ra mắt với ông bô bà bô đi em. Anh muốn đến nhà em lắm đấy. Tiền sư bố mấy đời, nhà đứa nào mà nói dối em vậy nhỉ? Lý do chính đáng. Phiên tòa xử án ly hôn hai vợ chồng trạc tuổi trung niên diễn ra khá là suôn sẻ. Bên nam bên nữ đều chấp nhận thuận tình ly hôn. Nhưng quan tòa muốn tìm ra nguyên nhân vì sao lại dẫn đến sự tan vỡ này thì chẳng ai chịu nói gì cả. Quan tòa mới hỏi người chồng, tại sao anh lại đồng ý ly hôn? Vì kinh tế, vì không hợp tính nết, vì cô ta xúc phạm anh hay là vì lý do gì vậy? Anh chồng trả lời, chẳng vì gì cả, chúng tôi muốn ly hôn vậy thôi. Quan tòa lại quay sang người vợ hỏi, phải chăng tình yêu của chị đối với anh ấy đã hết? Cô vợ trả lời, không, hoàn toàn không. Tôi vẫn yêu anh ấy như thuở ban đầu mà. Nhưng xin quý tòa cứ cho chúng tôi ly hôn. Chúng tôi ly hôn thuận tình mà. Quan tòa liền dở tờ giấy ly hôn, tay cầm bút để ký vào tờ giấy ly hôn mà miệng vẫn lẩm bẩm. Nhưng mà lý do làm sao mới được chứ? Đúng lúc ký ấy, bút của quan tòa lại không chảy mực. Bực mình, ông lầu bầu. Ôi trời ơi, sao lại không có mực thế này? Sao lại bỏ nhau được cơ chứ? Cô vợ liền nói, thưa quý tòa, lý do mà chúng tôi ly hôn vì anh nhà tôi giống như cây bút của ông vậy đấy. Hết mực, chẳng có mực, vậy mãi cũng không có, vậy đó. Ồ, nếu thế thì đó là lý do chính đáng, cho ly hôn ngay. Nói xong, quan tòa cầm bút,
ném vào góc phòng. Là của tôi. Thời kinh tế thị trường sinh ra thật nhiều ông giám đốc. Giám đốc dù cơ quan nhà nước hoặc tư nhân, dù doanh nghiệp lớn hay doanh nghiệp nhỏ, ông nào cũng cố tuyển lấy một cô thư ký cho đẹp mặt với thiên hạ. Một lần ông giám đốc công ty B sang làm việc với giám đốc công ty A. Đang bàn bạc, bỗng chót lỡ ông giám đốc công ty B buông ra một cái chung tiện. Anh thư ký của ông B đứng bên cạnh vội nhăn mặt, lúng túng ra điều mình có lỗi để nhận tội hộ thủ trưởng. Lúc về đường, ông giám đốc công ty A bảo với thư ký của mình, đấy, cậu mở mắt ra mà học người ta đi. Sếp của nó lỡ, nó nhận thay ngay. Đằng này nếu tôi có chót lỡ thì cậu lại bưng miệng mà cười. Đến một hôm, ông giám đốc công ty A tiếp khách. Cuộc tiếp đang vui thì ông cũng chót lỡ chung tiện. Không kêu nhưng mùi cứ thum thủm rất khó ngửi. Mọi người ai cũng ngửi thấy, nhưng ai cũng lờ đi. Nhanh nhẩu, thư ký của giám đốc A vội nhăn mặt nhăn mũi, lấy tay quạt không khí rồi lịch sự. Anh ta nói, dạ xin lỗi các vị, cái mùi mà các vị đang phải chịu đựng là của tôi, chứ không phải của sếp tôi đâu đấy ạ. Chỉ được cái khôn vặt, có một chị chán việc nhà nước xin nghỉ hưu trước tuổi. Chị ta bảo chồng rằng, em nghỉ rồi, từ nay nhà mình không phải thuê ô xin dọn dẹp nữa, để em tự làm cho. Ông chồng gật đầu, thế thì tốt quá còn gì nữa. Bà vợ liền nói ngay, nhưng mà anh phải trả công cho em chứ, ô xin mà lấy. Bao nhiêu? Tuần một buổi, mỗi buổi 300.000. Ok, còn chuyện sinh hoạt nữa nhá. Có phải trả tiền không? Ông chồng hóm hỉnh hỏi. Bà vợ liền nói ngay, có chứ, bằng tiền thuê ô xin, 300.000. Nhưng nhớ lần nào trả dứt điểm lần đấy đấy. Ok nhá. Cuối tuần lúc đi ngủ, chồng đưa vợ 300.000 trả công dọn dẹp nhà cửa rồi nằm lăn ra ngủ. Vợ thấy chồng ngủ lay dậy, vợ hỏi, này, thế hôm nay cuối tuần không sinh hoạt à? Hết tiền rồi, trong túi còn có mỗi mấy chục nghìn thôi. Bà vợ dầu môi, ôi giời, mấy chục nghìn thì nghỉ cho khỏe nhá. Ông chồng nằm im, quay lưng định ngủ. Bỗng nghe có tiếng sột soạt liền quay ra hỏi, này, em lục lọi túi anh làm gì đấy hả? Thì em xem có phải là anh hết tiền thật không để em còn cho vay? Không vay, ngủ với gái mà đi vay tiền à? Đàn ông thế sao là đàn ông? Không có thì em cho vay, mà thôi, chẳng vay nợ gì sắt. Em trả anh 300.000 đây này, cầm đi, nhanh mà còn đi ngủ. Ông chồng ậm ừ bảo, phụ nữ các cô chỉ được cái hay khôn vặt. Cấm nói tục. Bữa cơm đang diễn ra rôm rả. Ông bố ngồi uống rượu. Mẹ và con vừa ăn vừa nói chuyện học hành. Con khoe với mẹ, mẹ ơi, hôm nay cô giáo chúng con dạy bài toán phân số, khó ơi là khó, sợ ơi là sợ mẹ. Ông bố nghe đến đấy liền phùng má quát con, im ngay, đổ lao tuét, học với chả hành. Đang bữa cơm mà mày dám nói chuyện phân ra đây à? Tao lại đánh cho vọt cứt ra đằng mồm bây giờ. Chân chính chân phụ. Một anh bộ đội đóng quân ở làng quê và phải lòng yêu một cô gái ở người làng ấy. Vốn là bộ đội, là người đàng hoàng đứng đắn nên anh đến nhà người yêu bao giờ cũng chào hỏi gia đình. Nếu có muốn đi chơi bao giờ cũng xin phép. Khổ nỗi ông già của người yêu rất khó tính. Dẫu biết anh là người tốt nhưng ông vẫn xét nét ngăn chặn. Một bận anh tới chơi, cô gái ở trong bếp, còn ông bố thì đang bực tức việc gì. Anh chào, ông già đáp vâng,
Anh ta lân la cưa cẩm. Dạ thưa bác, hôm nay bác có khỏe không ạ? Ồ cảm ơn, sức khỏe của tôi đang ở trong bếp kia kìa. Anh vào đó mà hỏi. Tưởng ông già đùa, anh lại nói tiếp. Dạ thưa bác, cháu xin phép bác cho cháu đưa em sang đơn vị để xem văn nghệ có được không hả? Không văn nghệ văn gừng gì hết. Tôi còn là gì cái vợ của các anh. Lấy lý do này lý do kia. Ai biết anh đưa nó đi xem hay là anh đưa ra bồi ra bờ nào đó để nhỡ nó ánh cái bụng lên thì chết tôi à? Anh bộ đội nghe vậy vội thanh minh. Dạ sao lại dám vậy ạ? Thưa bác, chúng cháu phải giữ cho nhau chứ ạ? Vì cháu yêu một tình yêu chân chính chứ ạ? Ông già cười và mỉa mai. Tôi biết anh là chân chính rồi, mà tôi có sợ cái chân chính của anh đâu. Tôi chỉ sợ cái chân phụ của anh thôi. Cái chân chính thì anh còn giữ được, còn cái chân phụ thì anh làm sao mà giữ nổi. Thịt chó, trời mưa gió sư ông sai Tiểu đi mua thịt chó, nhưng sợ mọi người biết nên mới dặn Tiểu rằng nếu có ai hỏi mày đi mua thứ gì thì không được nói ra nghe không. Tiểu ta xăm xăm ra chợ mua, về đến cổng gặp khách vãn cảnh chùa. Khách vãn cảnh thấy Tiểu thu thu giấu giấu cái gói gì đó mới hỏi. Thế chú mang gì trong người mà lại bí mật thế kia? Tiểu vẫn giấu gói thịt chó trong tay không nói. Khách thấy lạ liền nói. Bây giờ để tôi đoán nhé. Nếu sai thì tôi đưa 1 đồng tiền. Còn nếu đúng thì Tiểu phải mở cho tôi xem đấy nhé. Chú Tiểu đồng ý. Khách vãn cảnh nói luôn. Thịt cầy gì ấy nhỉ? Khách cứ ngẩn ngừ chưa đoán là thịt gì cả. Thì chú Tiểu liền nói ngay. Ông nói là thịt cầy chứ gì? Sai rồi nhá. Đây là thịt chó. Đưa 1 đồng tiền đây đi. Chuyện thật như đùa. Bơi xong, cả hội lên ngồi bia bọt và chém gió. Bỗng một tiếng điện thoại vang lên. Cả hội ồ lên. Ông nào vợ gọi về rồi thế hả? Anh bạn có điện thoại kêu cau có. Chẳng có việc quái gì mà cũng gọi. Anh bạn ngồi bên cạnh mới bảo. Để tôi bày cách cho. Rồi ghé tai bạn thì thầm. Anh bạn bị vợ gọi điện về đến nhà. Mặt hầm hầm. Này, cô hôm nay làm tôi mất 1 triệu rồi đấy nhá. Cô vợ sửng sốt hỏi. Sao lại mất? Thì hội bơi chúng tôi quy định. Ngồi uống bia, tất cả phải bỏ điện thoại lên bàn. Ông nào điện thoại mà vợ gọi về sớm là phải trả tiền trước xong mới được về chứ sao? Cô vợ tiếc của mới nói. Thế sao anh không bảo em? Từ nay em không gọi nữa. Nhưng cũng biết liệu mà về cho sớm đấy. Anh chồng hùng hồn bảo. Sớm là sớm thế nào? Hình như bọn nó cũng dặn vợ hay sao mà chẳng thấy bà vợ nào gọi cả. Bà vợ liền đáp. Thôi thì tùy anh. Từ mai anh muốn về lúc nào thì về tùy. Chẳng có con củ kẹt gì. Có một ông bảo vệ ở Bảo Tàng X. Lúc sắp mất, ông ta nói với bệnh viện xin hiến toàn bộ nội tạng của mình cho việc nhân đạo. Nhưng riêng cái của quý kia là không hiến. Bệnh viện hỏi ông, thế sao bác lại không hiến cái kia? Bác muốn giữ sự chung thủy của mình với vợ cho được trọn vẹn phải không ạ? Không, không phải thế đâu. Tôi muốn tặng cho bảo tàng nơi tôi làm việc. Bác sĩ bệnh viện lại hỏi lại, vì sao lại là bảo tàng? Có ai bị mất, bị hỏng cái của quý ấy à? Ồ không không, không có ai cả. Tôi cho bảo tàng cơ quan của tôi, vì bác sĩ có biết không? Tôi đứng làm bảo vệ, được chứng kiến và được nghe không biết bao nhiêu tốp khách tham quan đến cổng đều nói, ôi giời, bảo tàng chẳng có con củ kẹt gì để mà xem cả. Chuyện đặt tên
Ngày trước các cụ sao mà khỏe đẻ đến thế chứ? Cụ bà nào cũng đẻ từ 6-7 người con trở lên. Có ông hàng xóm cạnh nhà bố mẹ tôi đẻ 3 năm một đôi, 6 năm 4 con, đặt tên là ứng cử hội đồng. 3 năm sau thì đẻ thêm 2 đứa nữa, đặt tên là nhân dân. Ông bố tôi hỏi, thế nếu cô ấy còn đẻ nữa thì đặt tên là gì? Dạ, em đặt tên là các cấp. Con gái hay con trai em cũng đặt tên ấy. 3 năm sau cô chú ấy đẻ thêm 2 đứa con và đặt tên đúng như vậy. Bố tôi bảo chú đặt tên con tức là hết một khẩu hiệu rồi. Ứng cử hội đồng nhân dân các cấp. Nếu lần này đẻ nữa thì đặt tên là gì? Chú bí rồi hả? Chú ấy cười bảo bố tôi. Ôi bác ạ, em tính toán cả rồi. Em đặt tên các cấp là còn dự trữ 3 cái tên nữa. Và vợ chồng em cũng chỉ đẻ thêm 3 đứa nữa là thôi ạ. Thế tên gì? Bố tôi vặn hỏi. Dạ, tên là tỉnh, huyện, xã. Bố tôi ngớ người ra rồi phục lăn. Còn tôi thì ngồi nhẩm tính. Nếu nhà chú ấy đặt tên theo khẩu hiệu đó thì tổng cộng có 11 người con. Ứng cử hội đồng nhân dân các cấp, tỉnh, huyện, xã. Vợ chồng xuất bản. Hai vợ chồng cùng ngành xuất bản sách. Đêm tân hôn của họ thật thơ mộng. Họ nói với nhau đủ thứ chuyện. Từ chuyện yêu đương, gia đình, bạn bè nghề nghiệp. Ông chồng ôm vợ âu yếm rồi đọc thơ. Sách mới cho nên phải đắt tiền. Chị vợ cùng nghề nghe chồng đọc thì ứng khẩu đọc tiếp luôn. Hôm nay xuất bản lần đầu tiên. Anh chồng ghi chặt vợ vào lòng mình đọc luôn câu thứ 3. Anh còn tái bản nhiều lần nữa. Chị vợ sung sướng đọc câu thơ trong tiếng thở. Em để cho anh giữ bản quyền. Hội sợ vợ thời hiện đại. Một hồi mấy anh chàng tóc tai bờm sờm, mặt mày rằn dữ, cùng mấy người bạn kéo nhau ra quán bia hơi, vừa ngồi uống vừa tán gẫu. Chuyện gần chuyện xa, cuối cùng lại đi vào chuyện muôn thuở là phụ nữ. Một anh khởi đầu. Quái, phụ nữ thì chúng ta thích, chứ không hề sợ. Hễ thấy có cơ hội là lại sán lại, nhào vô. Vậy mà vợ ta cũng là phụ nữ, mà ta lại sợ mới hay chứ lệ. Một anh khác có lẽ là nhà thơ liền ngâm nga. Vợ mình là con người ta, suy đi tính lại, chẳng bà con chi. Ấy thế mà sợ, sợ đến kính nể. Anh khác lại lập luận. Ấy, nếu xét góc độ xã hội học, vợ là một phụ nữ, một cá nhân tự do hoạt động. Quen chúng ta, yêu rồi tình nguyện về chung sống, hy sinh tự do cá nhân để hòa nhập vào gia đình. Nhưng hòa nhập vào rồi, lại tố cáo ta làm mất tự do của họ. Và nếu ai đó, một đức lang quân nào, định đem trả tự do cho họ, thì lại bị tố cáo là phản bội, ruồng rẫy. Rồi tiếp theo là một anh theo ngành kinh doanh nói, nếu xét ở góc độ kinh tế, thì họ là một quỹ tín dụng nằm ngoài pháp luật. Ta có bao nhiêu tiền gửi vào thì nhận hết, nhưng lúc rút ra thì không được, mất cả vốn lẫn lãi, mà muốn kiện cũng chẳng biết kiện vào đâu. Một anh khác nói tiếp, theo tôi, vợ là thuộc loại đồ cổ, trái với các loại đồ cổ nghệ thuật. Vợ càng cổ thì càng hết nghệ thuật và càng mất giá, muốn thanh lý hoặc bán rẻ cũng khó. Anh chàng lập luận, theo tôi, vợ ta là một tên địa chủ, ta đi ở cho hắn, làm việc cả ngày cả đêm mà chẳng bao giờ được tính công lao động gì cả. Chợt lúc ấy có một anh đang ngồi đàng hoàng, bỗng co rúm người lại và chật lưỡi, chết,
đến giờ sư tử về chuồng rồi. Tất cả nhìn đồng hồ, đúng là 18:30. Cả bọn đứng lên cùng đồng thanh. Ôi chào các em, các anh vui duyên mới, không quên nhiệm vụ. Thế là cả bọn nhảy đại lên xe máy phóng vù để lại mấy bà bạn gái. Em không biết, cô gái nông thôn ra thành phố làm việc, rồi đua đòi theo kiểu thành phố. Sợ mọi người biết là người gốc nông thôn, nên cứ gặp bất kỳ cái gì thuộc về thôn quê là cô gái lại nói ngay là em không biết. Một lần đi chơi với người yêu ra ngoài thành, vừa bước vào cổng nhà người quen, một chú chó chạy ra sủa, go go go. Cô ta liền nói với người yêu rằng, ôi, con thú gì đẹp quá vậy anh? Mà nom nó hung dữ vậy anh nhỉ? Anh con trai chưa kịp trả lời, thì con chó liền chạy xô tới nhảy lên định cắn cô ta. Hoảng quá, cô gái bấu chặt lấy tay người yêu rồi hét ầm lên. Ôi, ôi sợ quá, chết rồi, chó. Hay chữ. Ở một nhà hàng nọ có một cô chải bàn nhanh mồm và vui tính. Một hôm có một tốp khách vào ăn, cô ta nhanh nhảu chạy tới giới thiệu các món ăn với khách. Thưa quý anh, nhà hàng em nổi tiếng với các món ăn. Món nào cũng ngon, món nào cũng món nào cũng ấn tượng ạ. Khách hỏi, cơm, có cơm không? Cô ta liền trả lời, ôi dào, cơm á, cơm thì thơm nhau. Khách lại hỏi, thế ăn rau thì thế nào? Dạ ăn rau thì đau nhau. Khách lại hỏi, vậy ăn cá thì sao? Ăn cá thì đá nhau. Vậy còn ăn tôm? Ăn tôm thì ôm nhau. Khách lại hỏi tiếp, thế ăn thịt thì sao nào? Ăn thịt thì... Cô gái ngượng ngùng không biết trả lời thế nào. Khách vội đỡ lời, ăn thịt thì nhộn nhịp khắp các cơ quan chứ gì. Đo nhét. Có một chị sắp được lưu học ở Liên Xô cũ nên rất miệt mài học tiếng Nga. Để tập nói được tốt hơn, hàng ngày chị ta cũng nói tiếng Nga với chồng. Nhưng mà khổ một nỗi, ông chồng lại không sành tiếng Nga cho lắm. Chị ta bảo, nếu em nói anh không đồng ý thì anh nói nhạt. Còn đồng ý thì anh nói đà. Vậy thôi. Thế là mặc cho vợ nói gì, anh ta cứ luôn mồm nói nhét đò. Bên hàng xóm có một chị xa chồng từ lâu. Thấy vợ chồng nhà kia cứ lúc nào cũng nhét đò, liền chửi đồng sang. Tổ cha nó chứ, người ta xa chồng hàng mấy năm chẳng sao. Đằng này nó mới chuẩn bị đi xa mà cứ suốt ngày bắt chồng đo rồi nhét rồi đo. Để làm khổ người ta kia chứ. Làm khoán. Ở thôn nọ có một anh chàng nổi tiếng lười nhác. Chẳng tham gia gì từ việc gia đình đến việc xã hội. Biết chuyện, Ngọc Hoàng tức giận quá, liền sai Thiên Lôi xuống trần để giết chết thằng lười nhác này. Đợi hôm mưa to gió lớn, Thiên Lôi cầm lưỡi tầm xét bay thẳng xuống nhà anh chàng lười, thì bắt gặp ngay cảnh anh ta đang nằm với vợ. Thiên Lôi gọi trưởng thôn đến rồi quát nạt. Sao chúng mày báo cáo láo hử? Chúng mày bảo là nó lười. Vậy chứ nó đang làm cái gì mà chịu khó đến như vậy hả? Trưởng thôn ấp úng trả lời. Dạ thưa, nó đang làm công việc đúc người đấy ạ. Thiên Lôi vừa ngắm nhìn vừa hỏi. Đúc người hả? Đúc người là một việc làm tốt, đáng để biểu dương. À mà này, cách gì mà làm nó nhiệt tình đến vậy hả? Dạ, đó là cách làm khoán, làm theo phương thức khoán sản phẩm đấy ạ. Em không giận nó. Có anh chồng rất thương yêu vợ,
nhưng tính tình lại cục cằn thô lỗ. Việc gì trái ý là y như rằng mắng chửi, thậm chí đôi lần lại còn đánh cả vợ nữa chứ. Một hôm, ban ngày hai vợ chồng cáu gắt nhau rồi dẫn tới xô xát. Ban đêm vợ nằm quay lưng lại với chồng. Anh chồng lúc này nguôi ra cơn giận và bắt đầu làm lành. Đầu tiên anh đưa chân gác lên hông của vợ. Chị vợ hất chân xuống và bảo: "Không cho gác đâu. Cái chân này á, ban ngày đá người ta, rồi còn gác cái nỗi gì?" Anh chồng mới bỏ chân xuống và lại tiếp tục làm lành bằng cách choàng ôm lấy lưng của vợ. Chị vợ lại gỡ tay ra và nói tiếp: Cho ôm. Cái tay này ban ngày định đánh người ta, còn ôm yết cái nỗi gì?" Anh chồng không ôm vợ nữa, nhưng cố nằm sát và hôn vào cổ của vợ. Cô vợ lại đẩy ra và bảo: Không cho hôn đâu. Cái mồm này á, ban ngày mắng người ta rồi còn gì. Anh chồng đành nằm im. Một lúc sau, chợt nghĩ ra gì đó, rồi bật dậy hỏi: "Thế cái gì của anh ban ngày nó không đụng vào người em, thì em không giận nó chứ gì?" Bợm rượu. Thông thường những tay bợm rượu nhìn thấy rượu là muốn uống cho thật nhiều. Một bữa được bạn mời đến nhà uống rượu. Ăn cơm bợm rượu nhìn thấy cái cốc hơi nhỏ, bèn gọi vợ bạn đến nói khẽ: tôi uống được ít lắm. Chị làm ơn cho tôi cái cốc nhỏ hơn, kẻo tôi lại nhanh say chẳng ăn được gì. Tôi tới thăm anh chị chẳng có gì, có tờ đô la tặng chị, gọi là cảm ơn lòng tốt trước. Chị vợ mới cầm tờ đô la vào buồng dở ra thì hóa ra là đồng tiền âm phủ dởm. Bực quá, chị vợ quyết tâm trả thù. Nhớ lời dặn của người kia, chị không những đổi cốc nhỏ mà còn đặt một cái cốc vại thật to. Suốt buổi hôm ấy, chị cứ rót liên tục vào cốc to với ý định cho thằng lừa đảo này say mềm. Thế là bợm rượu được một bữa uống say thoải mái thả cửa. Sau bữa cơm, bợm rượu vẫn tỉnh nguyên. Trước lúc ra về vui vẻ cảm ơn vợ bạn: "Cảm ơn chị. Cái cốc của chị đổi cho tôi vẫn còn chưa nhỏ lắm đâu. Lần sau tôi sẽ tặng chị nhiều quà nữa để chị cho tôi cốc nhỏ hơn, thế mới thích." Đồ ngoại. Có một anh ở nông thôn nhưng lại đua đòi xính dùng đồ ngoại. Chị vợ biết tính nên dặn cậu em là: "Cậu sang chơi, muốn anh quý thì thấy cái gì cũng cứ khen là đồ ngoại nhá." Nhớ lời chị dặn, hôm sang chơi, bước vào cổng đã khen ngay: "Nhà cửa anh xây theo kiểu ngoại quá, kiến trúc thời Pháp cổ, lại còn tivi Samsung nữa cũng ngoại. Bộ bàn ghế salon tuy là mình đóng nhưng da ngoại, gỗ ngoại và kỹ thuật, dáng kiểu đều ngoại cả." Ông anh được khen hả dạ, lôi đủ thứ ra mời cậu em: "Cậu hút thuốc ngoại đi, cậu trẻ mà tinh thật đấy." Anh thấy cậu nói cái gì cũng trúng. Vừa lúc đó, cô vợ bế đứa con từ trong nhà đi ra. Cậu em vồ vập đứng dậy khen: "Ôi trời ơi, chị ăn mặc toàn là ngoại à? Cả đứa con nữa, ngoại thực sự, ngoại tất." Vợ chồng bác sĩ. Hai vợ chồng bác sĩ vốn tính đã lăng nhăng theo kiểu ông ăn chả bà ăn nem. Nhưng cả hai người không ai nhận là mình lăng nhăng cả. Một lần chồng bắt được vợ đang hú hí ấp mặt vào người tình. Chị ta giải thích: "Thì em để quên ống tai nghe ở nhà nên mới phải áp tai để nghe bệnh đấy mà." Lần khác, vợ bắt được chồng đang nằm trên giường người tình. Anh ta giải thích: "Cô ta là bệnh nhân tim bị ngất. Anh đang phải hô hấp trực tiếp đấy em ạ." Ai tham ăn? Trong buổi tiệc nọ có một người có tính tham ăn, lại không muốn người ta nhìn thấy mình ăn nhiều, nên mỗi lần ăn xong miếng gà còn lại xương
thì anh ta lại lén bỏ qua chỗ người ngồi kề bên. Cuối tiệc anh ta lại còn trêu người ngồi kề bên rằng: ôi giời ơi, nhìn cái đống xương thì biết rằng anh rất tham ăn nhỉ. Người ngồi kề bên phản đòn: chính anh mới là người tham ăn đấy. Ăn gì mà ăn luôn cả xương, chẳng chừa lại một miếng nào cả. Mang làm gì nhỉ? Bà vợ đi công tác mấy ngày. Anh chồng ở nhà đưa bồ về nhà nấu nướng, ăn uống xong rồi tiếp tục chuyện yêu đương. Cô bồ hỏi: anh có bao không đấy? Anh trả lời: không có, nhưng ở nhà có thuốc tránh thai rồi. Hôm trước anh mua cho bà ấy cả hộp. Yêu đương xong, anh ta tìm mãi không thấy hộp thuốc tránh thai đâu cả. Thắc mắc với cô bồ: bà ấy đoán biết anh đưa em về nhà hay sao mà lại giấu hộp thuốc đi đâu thế nhỉ? Cô bồ nghĩ một lúc mới hỏi: hay là chị ấy mang đi theo? Mang đi để làm gì cơ chứ? Bà ấy đi công tác với ông giám đốc kia mà. Lễ phép. Nhà nó kén được cô con dâu sinh trưởng trong một gia đình gia giáo lễ phép, đi đâu cũng thưa gửi, nói năng rất lễ phép. Một lần đúng bữa ăn cơm cô dâu mót đi tiểu, cô đứng lên định đi ra ngoài, bố chồng thấy vậy mới hỏi: đang ăn lại còn đi đâu? Cô dâu lúng túng chưa biết nói gì. Mẹ chồng lại dồn: cứ ngồi vào ăn đi, việc gì cũng để đấy đã. Cô dâu chưa biết nói gì cho lễ phép, nhưng mót tiểu quá, vẫn cứ đứng lên. Chồng thấy vậy cũng gắt gỏng: đi đâu sao không nói hả? Đi tháo nước à? Nghe chồng nói thế, cô dâu như bừng tỉnh, liền khoanh tay lễ phép nói: dạ kính cha bẩm mẹ thưa chồng, con đi tháo nước trong lòng con ra. Ông bố bảo: thì ra nó đi đái. Đi đái vậy mà cứ ấp a ấp úng, lễ mới trả phép. Đi nhanh đi, không lại đái ra quần bây giờ. Giữa hai chân tôi là cái gì? Cuộc họp đã bắt đầu. Chủ tọa đến chậm, vội ngồi vào bàn. Đáng lẽ ông phải ngồi giữa bàn, nhưng vội quá ông ngồi ra mép bàn. Một chân bàn ở giữa và hai chân ông hai bên. Có tiếng xì xào ở phía dưới: chủ tọa ba chân, chủ tọa ba chân kìa. Ông ta ngồi một lúc rồi hỏi: thế giữa hai chân tôi là cái gì hả các bạn? Cả cuộc họp nhao nhao trả lời: là cái của giáo sư, là cái của giáo sư đấy ạ. Vị giáo sư trả lời: không phải đâu, đó là cái chân bàn. Cả cuộc họp ồ lên tán thưởng. Một lúc sau vị giáo sư lại hỏi: bây giờ tôi lại đố nhá, đố mọi người, giữa hai chân tôi là cái gì nào? Mọi người nhao nhao: là cái chân bàn. Giáo sư trả lời rồi còn gì. Giáo sư nói: không phải, giữa hai chân tôi là cái mà mọi người lúc nãy nghĩ và nói ấy. Để im xem sao. Có một chị chạy đến đồn công an trình báo về việc bị mất trộm. Chị ta kể rằng: đầu tiên là tôi thấy thằng trộm cậy cửa để chui vào trong nhà. Tôi sợ nhưng mà cứ để im xem sao. Nó vào nhà rồi và đi thẳng vào giường chỗ tôi nằm. Tôi vẫn để im xem sao. Nó sờ vào người tôi để tìm tiền. Sau đó nó giở khắp người tôi. Tôi vẫn để im xem sao. Nó giở người, rồi sau thì nằm đè cả lên người tôi. Anh công an mới hỏi: rồi sao nữa? Nó đè lên người chị mà chị vẫn cứ để im xem sao à? Dạ thưa, đến lúc ấy thì tôi chẳng biết trời đất đâu nữa. Anh công an cười rồi dặn: nếu thế thì đêm nay thế nào nó cũng mò đến nữa đấy. Chúng tôi sẽ phục kích bắt cho chị. Chị mất trộm nghe vậy tỏ vẻ phấn khởi hẳn lên: dạ vâng, xin các anh cứ phục kích ở bên ngoài. Hãy cho nó vào nhà để im xem sao đã nhé. Chịu.
Một ông cũng có tuổi rồi, lại góa vợ sớm, sống bên cạnh nhà bà Béo. Một hôm mất điện bà Béo sang xin lửa, lúc cúi người xuống để thổi lửa, bà ta lỡ đánh một cái rắm bùm. Ông lão tuy yếu nhưng vẫn còn máu dê, nên bày chuyện bắt đền. Liền vỗ đét vào mông bà rồi nói: Ôi chết thật, bà làm thế thì ông thổ công nhà tôi sợ mất cả vía rồi còn gì. Khôn hồn thì bà phải nằm xuống đây để tôi thu vía lại mới được. Bà Béo nằm xuống cho ông ta thu vía xong một lần. Ông lão mệt quá nằm im chẳng buồn ngồi dậy. Bà Béo nằm bên cạnh sung sướng vươn tay rồi bất thình lình lại đánh tiếp một cái giám nữa. Ông lão nghe thấy liền rền rĩ trong mồm: Chịu, chịu thôi. Lần này bà có ỉa ra nhà tôi thì tôi cũng chịu, chứ không phải cứ cố dặn dắm ra đâu nhá. Giỏi. Chiều nay chơi bóng bàn, hai bàn có hai đôi đang chơi. Mình và anh bạn phải chờ. Nhìn hai bàn chơi, anh bạn tôi hỏi: Tôi đố ông nhé, bàn 1 và bàn 2 bên nào chơi xong trước nào? Tôi lắc đầu. Bạn tôi lại hỏi: Thế tôi đố ông nhé, hai bàn, hai đôi chơi, đôi nào là vợ chồng, đôi nào là bồ bịch? Tôi cũng lắc đầu luôn. Vì nghĩ đi chơi thể thao mấy khi vợ chồng đi với nhau, nhất là nhìn họ cũng lớn tuổi rồi. Bạn tôi ghé tai tôi nói ngay: Đôi số 1 đánh trước nhưng sẽ song sau, đôi ấy là bồ bịch đấy. Ông nhìn xem, từ cách phát bóng, ông này phát rất dễ, nhẹ nhàng, lại luôn mồm nói: Bên phải này, bên trái này. Có những quả đáng đập mạnh thì lại bỏ nhỏ, rồi cùng cười duyên với nhau. Thậm chí bóng đánh hỏng tay bay ra ngoài, ông ta còn nhảy qua rào nhặt bóng. Còn đôi số 2 thì đánh sau nhưng sẽ nghỉ trước, đôi này chính là vợ chồng đấy. Ông nhìn mà xem, ông ta từ lúc đánh đến giờ có cười và nói gì không? Mặt lạnh như cam. Bóng truyền được 2-3 lần, ông ta giang thẳng tay vụt rất mạnh. Bóng này đi rất xa. Bà ta tất tả chạy đi nhặt bóng, còn ông ta cứ chống vợt mà đứng nhìn. Để chứng minh lời nói của mình là đúng, bạn tôi nịnh nịu: Ôi, bác đánh thế thì bạn gái làm sao theo nổi? Trời, bạn bè gì chứ? Bà vợ tôi đi giám sát tôi đấy. Bạn tôi lại quay sang bàn bên kia chọc tiếp: Ôi dồi, vợ chồng nhà bác hạnh phúc thế. Bà này nghe vậy thì ngại ngùng nói: Dạ không phải vợ chồng đâu ạ, bạn thể thao thôi mà. Bạn tôi vỗ vai tôi cười và bảo: Chuẩn nhá. Tôi nhìn bạn khâm phục và khen: Giỏi, rất giỏi. Giống và khác. Ông chồng bảo với vợ: Em yêu à? Em không thể biết được anh yêu em đến mức nào đâu. Sao anh? Thế yêu tới mức nào nào? Anh chồng mới trả lời: Yêu đến mức lúc anh hôn các cô gái khác, anh cũng phải nghĩ là anh đang hôn em. Còn lúc làm tình với các cô gái khác, anh cũng phải nghĩ đến em mới có cảm xúc sung sướng và thăng hoa thực sự. Cô vợ nghe đến đây thì reo lên: Sao em giống anh thế nhỉ? Lúc em hôn đàn ông khác, em cũng phải nghĩ đến anh. Và lúc làm tình với họ, em cũng nghĩ đến anh. Em mới dâng hiến hết được mình, mới làm cho họ sung sướng thật sự. Ông chồng ức tận cổ, nhưng vớt vát: Họ phải khác với anh chứ. Họ khác anh là làm tình xong, họ tắm cho em, họ cho em tiền. Còn anh á, làm tình xong thì lăn ra ngủ. Ghen đến lúc chết. Một ông già đi bệnh viện khám bệnh và bị xác định là ung thư. Ông ta mới bảo với bác sĩ: Anh giúp tôi đề vào giấy khám bệnh là bị sida có được không? Bác sĩ không đồng ý. Ông già về nhà nói dối vợ: Tôi bị sida rồi mình ạ. Bà vợ hoảng hốt tru chéo lên: Ông lăng nhăng với đứa nào mà lây bệnh thế hả?
Ông về nhà rồi đổ bệnh cho tôi. Tôi với ông mà cùng chết thì ai nuôi con cái bây giờ? Con trai lớn đòi xem y bạ. Bố nhất định không cho xem. Gọi con vào trong buồng nói, mày ngu lắm con à. Tao nói vậy để nhỡ bệnh tật có làm sao thì mẹ mày sau này có thằng cha nào có thích cũng không dám quan hệ vì sợ bị lây sida, nghe không? Khó cai lắm. Hai vợ chồng nọ hầm hực nhau cái gì không biết. Bỗng ông chồng quát lên. Này, tôi là chồng cô hay là con cô mà cô lại hỗn láo với tôi thế hả? Cô vợ thủng thẳng đáp. Ai bú tôi thì là con tôi. Ông chồng ớ ra chưa biết nói gì thì cậu con trai đứng cười ngặt nghẽo. Ông bố mới quay sang quát con. Mày là anh tao hay sao mà lại đứng cười không làm việc gì cả vậy hả? Bà vợ thủng thẳng nói. Ai cai sữa trước thì là anh, còn đang bú tức là con nhỏ là em đó. Ông chồng lại ớ người ra. Cậu con thấy mẹ nói chuyện cai sữa lại tưởng rằng em còn đang bú mẹ nên xui khôn mẹ. Mẹ cứ bôi ớt cay vào là không dám bú nữa đâu mẹ. Bà mẹ thở dài bảo. Nhưng mà đằng này lại ăn ớt và chịu cay giỏi lắm. Khó cai lắm, khó cai lắm. Không phải nấu ăn. Chị vợ bị ốm đã vài ngày, nhưng ngày nào cũng phải gắng gượng dậy nấu cơm để chồng kịp ăn đi làm, và đi làm về cũng kịp có cơm ăn. Đến ngày thứ ba anh chồng bỗng dậy sớm hơn mọi ngày và nói với vợ, hôm nay em không phải nấu ăn đâu. Chị vợ cảm động ứa nước mắt. Vợ chồng lấy nhau đã có 2 mặt con, nhưng chưa bao giờ thấy chồng dậy sớm lại định tự nấu ăn. Thương chồng quá chị mới bảo. Thế anh nhen lửa vo gạo đi. Anh chồng thủng thẳng. Đã bảo là không phải nấu mà. Hôm nay cả nhà đi ăn phở tại cửa hàng. Làm nghề cũ. Nhà văn nọ có một quyển sách, tới nhờ một đầu nầu sách bỏ tiền ra in và phát hành giúp. Anh ta hỏi đầu nầu sách rằng, anh trừ bao nhiêu phần trăm phát hành phí? Tôi trừ 50% tính theo giá bìa. Nhà văn nghe nói 50% thì trợn mắt mà phàn nàn. Đấy, anh cho người bán sách tới 50%. Vậy mà tôi, người viết ra cuốn sách, thức đêm thức ngày. Hàng mấy tháng trời, tiền giấy, tiền mực, tiền đánh máy vân vân, anh chỉ cho nhuận bút có 8% thì thật là vô lý. Anh đừng lo, đầu nầu sách ôn tồn nói. Tôi sẽ trả tiền nhuận bút cho anh toàn bộ bằng sách để anh không chỉ được 8% mà còn có cả 50% ở trong sách nữa đấy. Nhưng tôi bán thế nào được, nghề đó đâu là nghề của tôi đâu. Nếu vậy thì anh cứ yên tâm làm nghề cũ đi để mà được hưởng 8%. Sĩ diện. Nhà kia có một đôi vợ chồng sống với nhau chẳng hòa thuận cho lắm, bởi vì anh chồng yếu, còn vợ thì khỏe, nên luôn bị vợ bắt nạt, thậm chí còn đánh lại cả chồng. Một lần xô xát, chị vợ đóng cửa, lại cưỡi lên lưng chồng đấm thùm thụp. Anh chồng nằm ở dưới cố chịu đau để giữ thể diện với hàng xóm. Mỗi lần chị vợ đấm thùm thụp, thì anh ta lại quát to lên. Đã chùa chưa? Mày chết với ông chưa? Chịu mãi tới lúc đau quá, anh mới vùng dậy mở cửa chạy ra ngoài. Anh ta chạy trước, còn cô vợ thì chạy đuổi theo sau. Chạy được một lúc mệt quá. Đúng chỗ có đông người, anh ta đứng lại quát. Thôi thôi, tao chịu thua rồi. Không chạy thi nữa đâu. Mày có sức khỏe thì chạy trước đi. Vẫn còn may. Một cô gái đi khám bệnh về kể cho mẹ nghe. Eo ơi, con sợ cái ông bác sĩ quá mẹ ạ. Ông ấy khám tim cho con
cứ bảo là quên ống nghe ở nhà, nên cứ áp tai vào ngực con chứ. Vẫn còn may đấy con ạ. May mà cái thằng đó, nó mới quên ống nghe ở nhà, chứ nó bảo nó quên ống tiêm ở nhà thì hỏng cả một đời con gái đấy con ạ. Còn là gì nó? Một chị hớt hải chạy đến đồn công an báo cáo về việc mất trộm. Công an hỏi, thế nhà chị mất vàng và tiền có phải không? Dạ đúng vậy à. Thế chị để đâu mà mất được? Trong tủ hay là trong vali quần áo thế? Dạ tôi để trong người chỗ này này. Chị vừa nói vừa vạch áo mình ra để hở chiếc cót xê với những đường chỉ khâu rất vụng làm chỗ để giấu tiền của. Thế nó lấy vào lúc chị đang ngủ hả? Dạ không ngủ ạ, tôi đang thức đấy chứ. Nó ôm lấy tôi, âu yếm tôi, rồi đè tôi ra giường, rồi lần tay vào chỗ giấu tiền. Tôi lại cứ tưởng bở là... Ai ngờ nó lại móc lấy tiền rồi đi thẳng chứ. Thế chị có nhìn rõ mặt nó không? Em còn lạ gì nó nữa. Là thằng chồng khốn nạn của em, chứ sao lại không biết. 2-1. Có ba bố con đang đi trên đường, đang đi bỗng nhìn thấy ba con chim đang đậu trên nóc nhà. Ông bố liền nảy ra ý định thử con mình một phép tính trừ. Ông bố mới nói rằng, bố đố các con nhá, có ba con chim đậu ở kia, nếu mà bố bắn chết một con thì còn lại mấy con? Cô chị gái nhanh nhảu trả lời, dạ, ba con bắn chết một còn hai ạ. Cậu em cãi lại, theo con, còn một con ạ. Sao lại còn một con? Chị làm đúng. Một phép tính trừ còn không biết làm sao. Cậu con trai không chịu và giải thích. Ba con chim đứng với nhau, nếu bố bắn chết một con, còn hai con kia sẽ sợ mà bay đi mất, thì chẳng còn một con chết đang nằm đấy là gì? Cái biển. Mùa hè chị nọ đến một bể bơi thấy vắng vẻ, liền cởi quần áo nhảy ào xuống tắm. Đang tắm thì có một đám đàn ông đi tới, họ cũng chuẩn bị xuống tắm. Sợ quá, chị vội vơ lấy cái biển đang cắm ở đấy che chỗ kín của mình để đi lên. Vừa che vào thì toán đàn ông cười rộ lên. Chị vội nhìn xuống thấy ngay dòng chữ, chỗ này sâu 1 mét. Ngượng quá, chị vội vã quay mặt chữ vào phía trong mình. Lạ quá, vừa quay tấm biển xong thì toán đàn ông lại cười còn dữ hơn nữa. Chị cúi xuống thấy ngay dòng chữ, chỗ này dành cho nam giới. Tôi có một người bạn, không hiểu học phong thủy từ thầy nào sách nào. Có điều đi đến đâu và nhà ai, anh ta cũng đều tự giới thiệu mình là thầy phong thủy, rồi ngó ngó nghiêng nghiêng chỗ này chỗ kia, rồi cứ phán ào ào. Một lần đến nhà một ông bạn tôi, nhà bạn tôi ngay đầu ngõ, đường lớn rẽ vào chỉ khoảng 15 mét. Thầy phong thủy đến cửa, không vào nhà ngay mà đứng ngay ở cổng nhìn ngắm một lúc rồi nói, anh làm cổng chỗ này hơi mất lộc, phải đặt ở phía trong kia. Bạn tôi hỏi lại, đường liền ngõ, cổng liền nhà, sao lại mất lộc được? Thầy phong thủy chậm rãi nói, cổng anh đặt đây là vẫn ở lưng chừng con dốc xuống. Lộc đang trôi, anh phải chuyển xuống phía trong sân kia là hết dốc. Lộc tụ lại đấy, mà lộc tụ lại ở cổng nhà anh thì tha hồ mà giàu có. Vì chuyển cái cổng cũng chẳng bao nhiêu tiền, nên anh bạn tôi cũng chuyển. Khoảng mấy năm sau, chúng tôi có dịp đến thăm nhau. Nhà bạn tôi mới xây lại khá đẹp. Bạn tôi bảo xây được là do tiền cậu con trai ở nước ngoài gửi về cho, cộng với tiền tiết kiệm gom góp của cả hai vợ chồng nữa. Thầy phong thủy cười cười bảo, không biết nguồn từ đâu, nhưng tôi không xui chuyển cái cổng thì làm sao mà có lộc cho được. Chủ nhà ra lễ đi nhá.
Một lần tôi mời được ông bạn phong thủy về nhà chơi. Biết tính ông bạn tôi hay phán linh tinh nên mới dặn trước rằng vợ tôi hay mê tín đấy nhá. Ông đừng phán làm tôi lại mệt đấy. Ông bạn tôi cũng gật đầu. Được vài chén rượu, ông kể bao nhiêu chuyện xem cho ông nọ ông kia, xem cho cả văn phòng chính phủ, cả phó thủ tướng, rồi trong Nam ngoài Bắc. Bà vợ tôi cứ tròn mắt lên mà nghe. Bà ấy hỏi, thế nhà em phong thủy thế nào? Tốt lắm, tốt lắm. Hướng này mọi việc hanh thông, gia đình yên ổn, hạnh phúc, con cái Phương trưởng thành đạt. Tôi chen vào nói cho vui. Nhà mặt ngõ chỉ trông ra ngoài chứ còn hướng gì được. Tất cả các nhà trong này cũng thế cả mà. Ông bạn phong thủy không tự ái, không để ý đến câu nói của tôi, vẫn đủng đỉnh nói. Nhà chị nội thất rất đẹp, toàn là đồ quý, nhưng bày thế này là không hợp đâu. Các cụ nói rồi, nhất chữ nhì tranh tam sành tứ thiết. Vậy phải đổi lại cách sắp xếp từ ngoài cửa vào là phải treo chữ kiểu chữ thư pháp. Sau đó mới treo tranh ảnh. Sau rồi mới đặt các đồ gốm, đồ sành. Và cuối cùng là đồ gỗ như tủ ly, sập, tủ chè. Tôi liền hỏi, nhưng như vậy đem lại cái gì? Chứng tỏ là mình biết chơi sành điệu. Khi ông bạn về rồi, vợ tôi bắt tay vào làm ngay. May mà có đinh treo sẵn nên nửa buổi cũng xong. Mấy hôm sau, con trai tôi học ở Pháp làm xong luận án tiến sĩ, được giữ lại làm giảng viên của trường. Ông bạn phong thủy của tôi đến uống rượu mừng rồi phán luôn. Đấy nhá, treo chữ ra ngoài thì con mới học giỏi. Nhiều chữ đấy nhá. Chủ nhà phải ra lễ ngay đi. Chuyện phong thủy. Bạn tôi có cô con gái 35 tuổi mà vẫn chưa có chồng. Bà vợ lo lắm, nhờ tôi mời bạn phong thủy đến để xem hộ. Chúng tôi đến, cô gái đi làm vắng, chỉ có hai vợ chồng ở nhà. Thầy phong thủy ngồi uống nước, ra vào ngó ngó nghiêng nghiêng. Tôi nghĩ khó phán rồi đây. Vì nhà vợ chồng bạn tôi ở chung một tòa nhà tầng 4, cửa lên duy nhất là cầu thang. Sau khi xem xét xong, thầy vào nhà uống nước. Thầy nhìn anh bạn tôi rồi đủng đỉnh nói, bố lấy hết phần duyên của con rồi đấy. Làm sao mà con lấy chồng được cơ chứ? Vợ bạn tôi sốt sáng hỏi, dạ thế nghĩa là sao ạ? Sao lại bố lấy hết phần duyên của con ạ? Thầy phong thủy thùng thẳng bảo, bố duyên quá nên lấy hết duyên của con chứ sao nữa. Bây giờ muốn cho con gái lấy chồng được thì bố phải bớt cái duyên đi. Bớt quan hệ với phụ nữ, bớt đi ra ngoài, bớt ăn diện, bia bọt nhậu nhẹt. Ông bạn tôi nghe vậy thì rên rỉ, cụ phán thế thì giết tôi rồi còn gì. Ngay ngày hôm sau, vợ bạn tôi thu chìa khóa xe máy, gọi người bán đi, quần áo giày dép mũ kính xịt đều cho vào vali rồi khóa lại. Bạn tôi bảo, ô, bà làm gì thế? Làm gì à? Thế ông không nghe thầy phán tại vì ông duyên nhiều quá nên con gái không lấy được chồng đấy à? Điện thoại nữa, đưa đây. Từ hôm nay á, ông ở nhà, không đi đâu nữa, không bạn bè rượu chè bia bọt nữa nhá. Khi nào con gái lấy được chồng, ông lại được thoải mái nghe chưa? Bạn tôi gọi điện thoại cho tôi rên rỉ. Ông ơi, ông hại tôi rồi. Đưa thầy phong thủy đến phán vớ phán vẩn hại tôi rồi. Tôi có duyên đếch gì đâu. Gần 2 năm sau, con gái của bạn tôi lấy được chồng. Hôm đám cưới, lâu ngày bị cấm ra ngoài nên không gặp. Nhìn bạn tôi yếu và già hẳn đi. Ông bạn phong thủy của tôi cười cười và bảo, tôi nói có chuẩn không nào? Chủ nhà ra lễ đi nhá. Con gái lấy chồng, bạn tôi mới được đi đây đi đó. Vợ bạn tôi nhìn chồng rồi nói với tôi, dạo này thì hết duyên hẳn rồi các bác ạ. Lại mọc ra rồi. Có một anh chàng nhà nghèo đi hỏi vợ, gặp phải nhà gái đòi thách cưới rất cao.
Cha mẹ buồn lắm vì cho rằng cả đời mình chẳng bao giờ có, và nếu có đi vay thì biết đến bao giờ mới trả được hết nợ. Anh ta liền bảo với cha mẹ rằng, cha mẹ cứ đi vay cho con đi ạ. Cưới xong 1 tuần thì con xin trả lại hết ạ. Cưới vợ xong, đêm đầu tiên anh chẳng âu yếm vợ cuồng nhiệt, nhưng chỉ âu yếm xong rồi lại lăn ra ngủ. Đêm hôm sau và mấy đêm tiếp theo cũng vẫn như thế. Thấy là chị vợ tò mò, nhân lúc chồng ngủ thì sờ vào chỗ ấy của chồng thì thấy nhẵn lì, chẳng có gì cả. Buồn quá, chị khóc nức nở trong đêm tối. Sáng hôm sau, chị ta chạy về nhà bố mẹ đẻ, khóc lóc, nói rằng đàn bà ấy, người ta lấy chồng, đâu cần phải của này của nọ chứ. Nay ở nó chẳng có cái của đàn ông, vậy thì xin cha mẹ trả lại đồ cưới để xin cho con về nhà với cha mẹ còn hơn ạ. Bố mẹ tin lời con gái, mang đồ thách cưới sang trả lại và xin con gái về. Sau khi nhận lại đồ dẫn cưới, anh chồng mới nói lại, vợ chồng sống được với nhau hay không, âu cũng là cái số rời. Xin nàng hãy ở lại cùng ta 1 đêm nữa, để ngày mai về cũng chưa muộn mà. Chị vợ nghe bùi tai liền đồng ý. Đêm hôm ấy, anh chàng tháo chiếc mo cau mà mình đã bịt vào chỗ kín đi. Đêm ấy, chị vợ được 1 hôm mãn nguyện hoàn toàn. Sáng hôm sau, chị ta cứ một mực không trở về nhà nữa. Bố mẹ đẻ sang đón mấy lượt cũng không về. Gặng hỏi mãi lý do. Và cuối cùng bí quá, đỏ mặt, ngượng ngùng, chị ta nói, dạ vì nó lại mọc ra rồi ạ. Anh hà tiện tính toán. Chuyện kể lại rằng có một anh rất hà tiện hay tính toán chi ly. Đi ăn phở, anh mua sẵn thịt bò mang theo và hỏi chủ quán, phở thịt bao nhiêu tiền và phở không thì bao nhiêu? Chị chủ quán trả lời, phở có thịt thì 30.000 đồng, còn phở không có thịt thì chỉ có 10.000 đồng thôi. Anh đưa thịt mình mang sẵn nhờ chủ quán trần tái và gọi 1 bát phở không thịt để cho thịt vào. Về nhà anh khoe với vợ, tao hôm nay ăn bát phở bò tái chỉ có 10.000 đồng mà bao nhiêu là thịt. Lần sau anh lại tính mua cả thịt lẫn bánh phở, rau, hành mang theo và lại hỏi chủ quán, thế nước phở thì bao nhiêu tiền 1 bát vậy? Nước phở biếu không, không lấy tiền nhá. Vậy thì chị cho tôi nước phở, tôi đã có bánh phở, có thịt và có cả hành rau rồi. Không khí là gì? Cả nhà ngồi chơi uống nước, bỗng cậu con trai hỏi, mẹ ơi, không khí là gì hả mẹ? Không khí là không khí đang ở trước mặt con đấy. Cậu con trai nhìn trước mặt chỉ thấy có bố mình liền reo lên. À, con hiểu rồi, không khí là bố. Hèn gì con đọc sách thấy viết là con người ta sống được không thể thiếu không khí, vì không khí nuôi sống con người hàng ngày. Mẹo vặt. Vừa ngồi vào bàn uống bia, một ông đã phàn nàn. Hôm qua về muộn, vợ nó càu nhàu ghê quá, còn không dọn cơm cho mình ăn nữa chứ. Ông bạn ngồi bên cạnh liền ghé tai bạn thì thầm. Để tôi bày cho ông nhá, cách này là êm ngay thôi. Rồi ông bị vợ càu nhàu ngồi đến 9 giờ tối. Về đến nhà nhìn thấy vợ tươi cười. Chiều nay anh đi họp, bên giáo dục họ mời đấy. Lại mời à? Anh đừng lý do lý chấu nữa nhá. Anh chồng vẫn cười phân bua. Thật mà, họ còn cho cả phong bì. Cơ quan này nghèo lắm, chắc chỉ được 50 hay 100 là cùng ấy mà. Nói xong, anh rút phong bì ra đưa cho vợ. Vợ mặt vẫn nặng như đeo chỉ. Tay cầm phong bì và mở ra xem. Ôi, 300 anh ạ, nghèo gì?
Họ mời cả ăn mà lại còn cả phong bì 300 là xôm lắm rồi đấy. Chị vợ đút tiền vào túi vui vẻ hỏi luôn. Thế anh có ăn gì nữa không? Anh vào tắm đi rồi ra ăn thêm cơm. Em đặt cho nóng thức ăn lại nhé. Anh chồng cười thầm. Mẹo vặt cao thật. Đúng là tuyệt giỏi. Lắc vòng. Một dạo ở thủ đô phong trào lắc vòng rộ lên. Người trung niên lắc cho bùng nhỏ đi. Thanh niên thì lắc cho có eo, giữ eo. Trẻ em thì lắc để cho cơ thể phát triển. Trên các phố cơ man là vòng bán, nào là vòng mây, vòng tre, vòng nhựa của ta, của tàu, loại to loại nhỏ, loại dành cho người lớn, loại dành cho trẻ em. Và sáng cứ ra Hồ Gươm mà xem, ôi toàn vòng là vòng, toàn mông là mông, uốn a uốn éo. Vòng lắc thì rộ lên như vậy, mà đặt vòng thì vận động mãi không được. Một vị phụ trách công việc vận động kế hoạch hóa mới có thơ rằng: phụ nữ đua nhau họ lắc vòng, lắc cả vòng ngoài lẫn vòng trong. Lắc sớm, lắc trưa, chiều tối lắc. Lắc nhiều mà chẳng chịu đặt vòng. Đặt vòng. Bà vợ thực hiện kế hoạch hóa gia đình đi đặt vòng tránh thai. Ông chồng hỏi: họ đặt vòng to hay vòng nhỏ vậy? To nhỏ nào ai thấy đâu, ai đo được? Chồng hỏi lại: thế vòng đó làm bằng cái gì? Nhựa hay sắt mạ nhỉ? Hình như là inox, vì lúc đặt trên đĩa nó kêu leng keng. Chồng giật thót người. Ấy chết, bà phải bảo họ đổi lại vòng nhựa đi. Mình là nông dân hay đi ngoài đồng ruộng, gặp mưa bão, sét nó bắt inox, đánh chết tươi đấy. Xem phim gì? Có một anh vào xem phim muộn, phim Liên Xô cũ. Không hay lắm nên dựa đầu vào ghế ngủ lúc nào không hay. Lúc hết phim mọi người ào ào đứng lên, anh cũng choàng dậy. Nhìn lên màn ảnh chỉ còn dòng chữ hết phim, anh mới lẩm bẩm. Về nhà mẹ hỏi: phim hay không con? Ôi thưởng lắm, phim Liên Xô ấy mà. Thế phim gì? Hình như là phim Cô Hiếu đấy mẹ.